Xin chào các bạn. Thì bài lab trước chúng ta đã tìm hiểu xong cái phần deployment. Thì bài lab này trước khi qua cái phần mới thì chúng ta thử tạo một cái deployment qua giao diện của Rancher ha. Bài trước thì mình chỉ sử dụng file YAML để import trên Rancher. Thì bây giờ bài này trước khi qua bài mới thì mình sẽ thử dùng Rancher để mình tạo deployment, để mình có những cái lưu ý rất là quan trọng ha. Rồi, cái bài lab trước mình có nhấn mạnh là khi mà tạo ra cái deployment thì có một cái cặp giá trị nó phải bắt buộc giống nhau ở hai cái khu vực ha. Một cái khu vực là selector đó, nó phải có cái label giá trị nè, nó phải giống với lại cái giá trị trong cái label của cái template ha. Đó nghĩa là cặp giá trị này giá này nó phải giống nhau, đó nó phải giống nhau bắt buộc ha. Đó thì cái này là cái bắt buộc lưu ý quan trọng nhất ở trong cái phần deployment. Rồi bây giờ mình sẽ thử mình tạo cái deployment qua Rancher ha. Ok, rồi hiện tại là mình cũng có một cái namespace tên là dev ha. Rồi bây giờ mình vô deployment ở trong dev, bây giờ mình create thử. Rồi mình đặt tên ha, ví dụ Nginx. Rồi số lượng 1 ha. Rồi ở đây mình đặt tên cho container, ví dụ container Nginx đi. Rồi mình sử dụng image là Nginx. Rồi ok, rồi, ví dụ mình khai báo bật luôn ha, TCP. Cái này là mình đặt tên nha, mình bỏ trống chỗ này cũng được, không sao. Rồi Nginx nó dùng bọt 80. Ok, rồi mình có thể create ha, create. Rồi nó sống lại rồi ha, nó sống lên rồi nè. Đó, nó chỉ có một container thôi. Đó. Một bot đó, trong bot này nó có một container đúng như mình tạo ha. Mình tạo cái replica bằng 1. Rồi bây giờ mình bấm vô edit YAML. Rồi mình sẽ thấy nó sẽ tự sinh ra một cái selector ha. Đây selector đây. Đó, nó sinh ra cái label của cái selector là như thế này, đúng không? Và nó tạo ra một cái label ở cái phần template cũng giống như vậy ha. Rồi bây giờ mình copy cái này, mình tìm. Rồi ở đây mình sẽ thấy có giống nhau ha, trên đây metadata label. Đó, mà quan trọng nhất là cái phần selector này hay là cái template này nó phải giống nhau ha. Đó, cái này là nó tự sinh ra, Rancher nó tự sinh ra. Rồi mình để ý với cái này ha. Rồi cancel. Rồi khoan, bây giờ mình thử mình chỉnh sửa ha. Rồi ví dụ chỉnh sửa. Rồi thay vì đây mình sửa thành app 2 chấm abc. Rồi mình comment này lại ha. Rồi thử ha, ở đây nè, comment lại app 2 chấm abc. Rồi app 2 chấm abc. Rồi comment lại. Rồi thử có được không ha. Chắc chắn nó sẽ báo lỗi. Rồi như vậy là mình nhận thấy một điều là cái giá trị này khi tạo ra rồi thì không được chỉnh sửa ha. Đó, nó báo là ở đây ha. Đó, nó không cho mình chỉnh sửa cái giá trị này. Rồi bây giờ mình chỉnh sửa ha. Rồi giờ mình edit config. Rồi mình thấy cái giá trị nó nằm đâu đây, label and value. Nó cái key nè, đó, border label key value đó ha. Rồi ok, rồi mình nhớ chỗ này ha. Rồi bây giờ mình cancel này, mình delete nó đi ha, delete. Rồi mình tạo mới một cái nữa đi. Rồi đặt tên abc gì đại đi ha. Rồi giữ nguyên cái này Nginx. Rồi cái này khỏi tạo đi, mình test cái kia ha. Rồi bấm vô đây, mình add label. Rồi mình thử tạo ha, app giá trị là abc. Rồi mình create ha, create. Rồi abc tạo ra ha. Rồi mình bấm vô config, bấm import. Rồi bạn thấy là nó tự động sinh ra cái label chỗ này tự động. Đó, cái tự động sinh ra nè. Đó, thấy không? Đó. Rồi edit bằng YAML. Rồi mình thấy ở đây có name abc đúng không?
label ở đây, rồi selector đâu, select. Rồi cái này nó tự sinh ra. Rồi cái phần selector này ở đây nó cũng sinh ra, cái phần này cũng tự sinh ra, nó chỉ chèn thêm cho mình cái AB show chỗ này, nhưng mà cái phần selector thì nó lại không có ha. Đó, thấy không, phần selector nó không có. Rồi như vậy nghĩa là khi mà mình create bằng giao diện Ranger thì nó không có một cái field nào đó để mình tạo ra cái selector ha. Đó, mà cái selector là do hệ thống nó tự sinh ra. Như vậy đối với deployment các bạn không nên sử dụng giao diện đồ họa để tạo ra ha, mình cần phải sử dụng YAML. Đó, thì YAML thì mình mới có thể đặt tên theo cái ý của mình được cho cái phần selector và cái phần template ha. Rồi, tại vì nếu mà để nó tự sinh ra như vậy mình thấy nó dài quằng nó rất là khó nhớ ha, nó quá trời dài luôn. Đó, nó đưa ra cái này đó, nó bút lót gì đó nó dài thòn lòn ha, rất là khó nhớ. Rồi như vậy là lưu ý một điểm quan trọng ha, đối với deployment chúng ta sẽ sử dụng cấu hình bằng YAML. Ok, rồi giờ mình xóa này đi để mình qua cái bài học mới ha. Rồi trống hết rồi ha, mình chỉ giữ lại cái namespace dev thôi để mình làm bài mới. Rồi bây giờ qua bài mới ha. Rồi bài mới chúng ta sẽ học về cái type service ở K8S ha. Thì ở trong K8S thì nó có 4 loại service. Thứ nhất là cluster IP, thứ nhì là node board, thứ ba là load balancer, và cuối cùng là external name ha. Mình sẽ đi tìm hiểu 4 cái này và mình sẽ có bài lab để mình thực hành thử ha. Rồi đầu tiên service là cái gì ha. Thì trong K8S service nó là một cái tài nguyên dùng để cung cấp truy cập tới các bot ha. Đó, ví dụ là mình muốn truy cập tới cái bot gì đó thì phải có một cái IP của cái bot đó, thì mình mới truy cập được ha. Đó, mình phải mở được cái IP cái bot đó thì mình mới truy cập được. Rồi cái IP của cái bot mỗi khi mình tạo ra nó không có cố định ha, nó là dynamic. Đó, thành ra nó cần có một cái gì đứng ra để nó phân giải được cái tên của cái bot đó từ tên thành IP ha. Nó giống như là DNS lookup vậy đó, DNS đó. Đó thì nó cần phải có service, thì service sẽ giúp mình có một cái IP ổn định ha. Đó, DNS ổn định rồi có thể load balancing giữa các bot ha. Cái đó là cái khả năng của service có thể làm được. Rồi service nó cũng sẽ thông qua một cái selector ha. Một lát nữa khi mình tạo ra một cái service mà mình muốn gắn cái service đó vô cho một cái development, thì trong cái development mình khai báo cái selector là gì, thì trong service mình cũng phải khai báo cái label nó giống y như vậy ha, thì hai cái nó mới gắn với nhau được. Đó. Như vậy mình phải quan trọng cái label của cái selector. Ok, rồi mình nhớ cái này ha. Rồi bây giờ mình tìm hiểu vào cái cluster IP. Rồi ok, cluster IP là cái gì? Rồi cluster IP là một cái IP nội bộ ở trong cái cụm K8S ha. Đó, để các bot trong K8S nó có thể nói chuyện với nhau thông qua cái cluster IP này. Đó, thấy không? Ví dụ front-end, back-end, DB. Đó, thì nó có cluster IP ở giữa để giao tiếp giữa các bot với nhau ha. Rồi như vậy là cluster IP chỉ là một cái IP nội bộ thôi, ở bên ngoài không thể truy cập vô được cái IP này ha, nó chỉ có phân giải được ở trong nội bộ thôi. Đó, ví dụ mình đứng ở ngoài cái node hoặc là mình đứng ở ngoài cái máy Windows này, mình không thể nào truy cập tới được cái IP này. Đó, đặc điểm chỉ truy cập được bằng bên trong cluster thôi. Rồi nó có một cluster IP hay còn gọi là virtual IP ha, thì sử dụng cho cái microservice internal communication. Rồi cái luồng truy cập bot A muốn nói chuyện với bot B thì phải thông qua một cái cluster IP. Bên ngoài không truy cập được chưa cluster IP này ha. Rồi nội dung để tạo ra được một cluster IP thì mình sẽ sử dụng một cái file YAML ha. Đây là một nội dung của file YAML mẫu. Đó, mình khai báo là Kai là service. Đó, các bài trước thì mình học là Kai là bot nè, Kai là deployment. Đó, thì lần này cái Kai là service ha. Rồi mình sẽ đặt tên cho cái metadata này. Rồi quan trọng cái chỗ này
đó, selector app web. Thì cái này đó, nó phải giống với lại cái khai báo ở trong này ha. Nó ở cái phần deployment, nó cái khai báo trong deployment nó cũng có một cái selector app web đó. Thì ở trong cái service này mình cũng khai báo giống vậy, thì mình mới gắn được cái thằng service này vô trong cái deployment YAML ha. Rồi cái loại là cluster IP đó. Thì nãy mình nói là nó có 4 loại ha, cluster IP, node board này nọ đó, thì chỗ này là cluster IP service. Ok. Rồi để truy cập được thì ở trong các port với nhau nó sẽ nó sẽ truy cập với nhau thông qua cluster IP này. Rồi DNS ở trong cluster nó sẽ phân giải theo cái này ha. Đó. Ví dụ mình đặt tên cái service này là web service, thì nó phân giải là web service. Default này là cái namespace ha. Ví dụ của mình là dev, thì một lát nữa mình phải đổi cái chữ default này thành chữ dev ha. Cái này là namespace, cái tên này tên default. Rồi cút sau này giữ hướng nguyên ha, svc cluster.local. Đó, mình chỉ thay đổi cái cút đầu này thôi. Rồi bây giờ mình tiến hành mình thực hành cluster IP ha. Rồi đầu tiên là mình tạo một cái namespace là dev. Rồi mình đã có rồi ha. Rồi mình đã có namespace dev rồi. Tiếp theo mình sẽ tạo một cái deployment sử dụng Nginx ha, cho dễ test ha. Rồi ok, đây là nội dung của cái file YAML deployment. Thì hồi nãy mình có nói là mình phải sử dụng YAML để tạo, chứ mình không tạo bằng giao diện Rancher ha, tại vì mình sẽ không đặt tên được cho cái selector. Rồi ở đây mình chú ý, mình đặt tên cho cái selector là app.nginx, thì chỗ tên này cũng là app.nginx ha. Ok, mình lưu ý quan trọng chỗ này ha. Rồi mình copy. Ok, copy. Rồi đi bọc vô ép ha. Rồi đi bọc. Rồi sẽ tạo ra cái bot ha. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái cluster IP service ha. Rồi vô bằng service recovery service. Ok, service create cluster. Rồi ok, đặt tên. Rồi namespace là dev ha, mình đặt tên là đi. Rồi 18080. Rồi ok, 180 80. Rồi cái listening board và cái bật name 80 ha. TCP. Rồi target board 80. Rồi ở đây có target board là cái board của Nginx ha. Nginx là cái lúc mình tạo cái file YAML có khai báo cái 80 trong đó, thì nó này 80. Còn cái board 80 cái này listening là cái board của cái service này ha. Đó, nó sẽ map từ board 80 này sang board 80 này ha. Rồi tiếp theo tới cái phần selector. Rồi chỗ này mình phải tạo ha. Rồi hồi nãy là mình tạo cái kia là cái gì, app Nginx đúng không? Thì chỗ này mình cũng phải tạo app Nginx. Đó, nó báo là mã sinh nè. Đó. Rồi ok. Rồi ok ha. Create. Rồi mình đã create xong ha. Rồi ở đây mình thấy khi mình bấm vô thỉnh nè, đó sẽ vô tới cái bot ha. Đó, cái bot này gì, bấm vô cái nữa vô container ha. Rồi service đó. Rồi ở đây mình thấy là nó có một cái link bé chỗ này. Đó, mình bấm vô đó, và mình chỉ cập vô được cái bot Nginx của mình ha, cập vô được cái container đó, đó thông qua cái địa chỉ nội bộ ha. Đó. Đây địa chỉ nội bộ của đây, nó tới bị đây. Đó, nó sẽ kết nối qua bot thông qua cái IP này ha. Đó. Còn cái này là IP riêng của cái bot này ha. Đó, IP riêng của nó.
còn cái này là IP của cái service ha. Rồi ok, chuẩn bị cái này ha. Rồi tiếp theo rồi router IP là cái IP nội bộ, chỉ truy cập ở bên trong nội bộ thôi, ở bên ngoài để không thể truy cập nha. Muốn truy cập mình phải kết hợp với một cái gateway hoặc một cái injection controller ha. Thì cái này là mình sẽ tìm hiểu sau ở một cái bài lab kế tiếp ha. Rồi trước mắt là mình hiểu là router IP là một cái IP nội bộ, nó dùng riêng trong nội bộ thôi, nó để các boss có thể nói chuyện với nhau ha. Đó. Đây là router IP. Đó. Còn cái này là IP của cái boss ha. Đó. Rồi cái link rồi những cái link này mình bấm vô, rồi mình thấy ở đây là cái bọc 80 đúng không? 80 đây là cái bọc gì? Là cái bọc listening ha. Đó. Ví dụ ở đây mình không khai báo là 80 mà mình đổi lại ha. Rồi ví dụ mình đổi lại, rồi đổi 8080 đúng không? Share lại. Rồi ok, vậy bây giờ khi mà mình bấm truy cập vô đây mình thấy nó đổi cho nè 8080 ha. Đó. Đó. Rồi bạn lưu ý cho đó ha. Còn 80 là cái bọt của container ha. Còn 8080 là cái bọt listening ha. Đó, mình phân biệt cái đó ha. Rồi bây giờ mình tìm hiểu tới noteboard. Thì noteboard khác với lại router IP là noteboard có thể truy cập từ bên ngoài được ha. Đó. Mình nhớ cái bài lab đầu tiên khi mà mình dựng xong cái K8S thì mình có tạo một cái test ha, mình tạo một cái engine, các bạn nhớ không? Đó. Đó, để mình test cái load balancing đó, thì đó mình thấy là cái engine đó khi mà mình truy cập vô mình sẽ truy cập bằng cái domain đó, thì đó rồi 2 chấm cái IP bao nhiêu đó, các bạn nhớ không? Đó thì cái đó gọi là noteboard ha. Thì là noteboard là nó cho phép mình truy cập trực tiếp từ bên ngoài vô trong cái board đó, thông qua cái domain bên ngoài và cái noteboard mình tạo ra mình đặt tên ha. Và cái noteboard đó nó có một cái range đó, là từ 30.000 cho tới 32.700 ha. Đó. Rồi external nè, có thể truy cập tới cái IP và cái noteboard ha. Rồi nó sẽ vô được tới cái bot ha. Đó. Rồi bây giờ mình thử mình thực hành ha. Rồi đây là cái bay YAML để tạo ra cái service tên là noteboard ha. Đấy. Đó. Và đây mình định nghĩa cái bot cho nó là bao nhiêu luôn ha. Miễn sao nó nằm ở trong cái range là từ 30.000 cho tới 32.767 là được ha. Đó. Rồi. Đó, điểm quan trọng là khi mình mở ra thì dù là cái bot đó chỉ ở trên cái node một node thôi thì mình vẫn có thể truy cập cái bot đó từ cả 3 cái node ha. Đó. Rồi thực hành ha. Rồi bây giờ mình đã có cái space là depth rồi, mình đã có một domain engine rồi. Đó. Đó. Bây giờ mình chỉ cần tạo cái noteboard thôi ha. Rồi ok. Rồi ở đây mình để ý một chút. Rồi cái bot của mình nó đang chạy danh node 3 ha. Rồi nhớ nha, node 3. Ok. Rồi bây giờ mình tạo một cái service rồi đây noteboard. Rồi mình đặt tên là ví dụ en service rồi noteboard ví dụ như đi. Rồi ok. Và bật name TCP. Rồi listening đó. Rồi, ví dụ 80 tới 80 đúng chưa? Mình mở bột trên 30.000, ví dụ mở bột 3 5 số 3 đi. Rồi 5 số 3 ha. Ok. Rồi kế tiếp là cái phần setter. Rồi bạn nhớ nãy là app engine ít ha, nó đi ở bên của mình nãy. Rồi mình create lớn hơn 32.000, sorry, nó có báo nè. Đó. Rồi mình chỉnh lại ha. Rồi 3 1 1 1 1 rồi 31.000 vậy đi ha, 31111 rồi ok create. Rồi mình thấy nó tạo ra cái engine noteboard rồi ha, cái name mình đặt nè. Đó, cái loại nè, đây là noteboard nè, còn trên này là cluster nè. Đó, thì phần target đây
nó khác ở trên ha, nó ghi là any node 311, nghĩa là mình có thể truy cập tới cái port này từ bất cứ cái node nào ha. Đó. Rồi, ví dụ 92 rồi đó đó, là nãy là cái port nó nằm trên node 3 đúng không, bây giờ mình truy cập ở từ node 1 cũng được đúng không, mình chuyển qua node 2 này đó cũng được đúng không, mình chuyển qua node 3 này cũng được đúng không, ngay cả khi cái virtual IP address là 158 cũng vô được luôn đúng không, mình chỉ cập tới bằng domain là node 1 node local 311111 đó cũng vô được thấy không. Rồi node 2 đó cũng vô được, node 3 rồi bây giờ node 0 là 158 đó, nó vẫn chỉ gặp bình thường ha, quá ngon đó. Rồi bấm vô xem thử đó, nó map vô cái boss của mình ha, nó map vô boss này đó đó, giờ cái boss này là node 3 đó. Rồi đây bấm vô coi cái selector được nè đó, nắp exit bột 80 đúng chưa đó. Rồi bây giờ mình thử mình sửa cái bột lại ha, engineer bắt bột edit rồi listening 4.8 luôn rồi share rồi ok. Rồi bây giờ ở đây mình chỉ cập vẫn bình thường ha đó, nó vẫn như bình thường ha, không bị lỗi gì cả đó. Rồi như vậy là mình chỉ quan trọng cái nốt bọt này thôi ha, còn cái listening đó là nó sử dụng để truy cập nội bộ ha. Rồi ví dụ mình thấy dù là mình tạo ra là cái nốt bọt nhưng mà nó vẫn đi kèm một cái letter IP nội bộ ha. Đó ở đây là 107 11667, còn cái trên đây nó khác ha, cái letter IP này khác nhau đó. Đấy đó, thấy không? Nó vẫn có thêm một cái letter IP khi dù là mình tạo dùng cái nốt bọt ha, nó vẫn có letter IP cho mình. Rồi ok. Rồi đó rồi bây giờ mình cũng biết được cái DNS nội bộ của thằng KTMS nó lại bao nhiêu thì mình dùng được này ha. Đó. Đây là IP của DNS, cái core DNS của K8S ha. Rồi ở đây mình thấy là nó nằm ở trong Uber System đúng chưa, namespace của Uber System thì trên đây mình vô cái Uber System rồi trong phần service đó mình sẽ thấy DNS ha nè, service nè đó 10.96.0.10 đây đó UDP TCP 53 nè, bọt của DNS đó. Đó ok ha, đó DNS đó. Rồi thay vì mình chụp câu lệnh thì mình có thể vô đây mình coi ha. Rồi tiếp theo khi mà mình đã biết được cái nó rồi thì mình thử lookup ha. Rồi cái câu lệnh lookup như thế này, DNS lookup rồi Nginx service là cái này là cái tên mà mình đặt cho cái service hồi nãy ha, nãy mình đặt cái tên nó khác chút xíu mình sửa lại nha. Rồi def là cái namespace, rồi phút này giữ nguyên, còn phút này là khai báo cái DNS server ha. Rồi bây giờ mình copy này mình chỉ sửa lại cái name thôi ha. Đây cái name của mình nãy mình đặt tên là cái gì. Rồi Nginx gạch noteboard đó 10 107 106 67 rồi xem thử đúng không nha. Đó ok chưa đó, đó giống chưa đó. Rồi thử cái này coi cluster service sửa thành cluster IP có được không.
nó không cho sửa rồi. Rồi Flutter service mình thử luôn ha. Flutter service đó 103 160 62 đó, ok ha. Rồi là gì, mình dùng cái câu lệnh này để mình kiểm tra cái Flutter IP, thì mình có thể mình bấm vô trong Ranger, mình sẽ coi được rất là nhanh ha. Đó, thay vì mình phải thuộc cái câu lệnh, đúng không? Giờ quan trọng là mình chỉ cần biết là cái service nó nằm ở trong cái namespace nào đó, thì mình sẽ coi được ha. Ok, rồi mình thử truy cập qua API của Ranger ha, là như thế nào đó, là nó giống như cái trường hợp mình thấy mà mình bấm vô đây nè, đó mình đang truy cập qua API nè, đó đúng không, đang truy cập API đó. Bây giờ ở bước đây mình muốn truy cập nội bộ thông qua API của Ranger thì cái đường link như thế này ha. Khúc này là giữ nguyên ha, cái này là cái namespace của mình. Rồi tiếp theo là cái tên của cái service ha, và cái listening port đó. Rồi ok, bây giờ mình xem lại coi thằng này hồi nãy mình tạo cái port là gì ha. 8888 4 số 8 đúng không, đó, listening port nè 888. Rồi cái tên là ngx not port. Ok, bây giờ mình copy xong mình sửa lại ha. Copy rồi sửa ha. Đầu tiên là 888 rồi not port ngx not port đúng chưa. Rồi service dev, rồi cái này là đúng rồi ha, enter đó, thấy không, mình đã truy cập được vô cái con ngx thông qua các API với lại Flutter IP ha. Đó, rồi ok, xong. Đấy, ở đây một cái giải thích nè. Đó, mình có giải thích là 8080 hay 80 đó. Đó, listening port là port của service, còn target port là port của container. Đó, mình nhớ vậy ha. Rồi một cái lưu ý quan trọng là cái node port này tạo ra là duy nhất cho cả một cụm cluster luôn ha. Ví dụ mình có một cái namespace khác, ví dụ là Russian đi, khi mình tạo một cái node port trong cái namespace Russian đó thì mình không thể sử dụng lại cái IP này nữa ha, không sử dụng cái port này nữa ha. Đó, cái port này là duy nhất trên toàn cụm cluster luôn ha. Đó, lưu ý điểm này là quan trọng nhất ha. Và cái thứ nhì là node port có thể truy cập được từ bên ngoài. Đó, rồi như vậy giữa node port và cluster IP thì thông thường người ta sẽ sử dụng cluster IP kết hợp với lại một cái gateway hoặc một cái index controller để mình có thể quản lý được tập trung ha, nghĩa là mình có quản lý được cái lưu lượng firewall thông qua cái gateway hoặc thông qua cái index controller đó. Chứ mình không có dùng node port để mình mở trực tiếp như vậy ha. Mình mở trực tiếp như vậy thì mình không có control được, mình chỉ sử dụng node port ở trong trường hợp là mình muốn mở ra để mình test cái gì đó được nhanh để mình đóng lại ha. Đó, rồi cứ nhớ node port là ở ngoài có thể truy cập được, còn cluster IP là nội bộ ha. Đó, cái keyword cần nhớ để phân biệt cái chức năng của hai cái là vậy ha. Rồi tiếp theo tới cái loại thứ ba là load balancer ha. Thì cái load balancer này nó dành cho cloud ha. Đó, thì mô hình của mình hiện tại là đang là on-prem nên mình không có thể sử dụng được cái load balancer này ha. Đó, thì hiện tại là mình đang sử dụng virtual IP address là cái mà mình đã dựng khi mà mình triển khai cái cụm Katamet ở cái bài lab đầu tiên ha. Rồi nên là cái phần load balancer này các bạn tự tìm hiểu thêm ha. Khi mà mình triển khai cái Katamet ở trên môi trường cloud thì mình sẽ sử dụng load balancer. Còn trên on-prem thì mình sử dụng virtual IP address là mình cài đặt cái HA proxy và cái keep alive là ok rồi ha. Đó, cái này là phổ biến trên cloud ha, như Amazon, Google, Azure đó. Luôn truy cập internet vô cái cloud load balancer và tới node port, tới service, tới bot ha. Đây là các file demo mẫu để tạo cái loại load balancer. Rồi mình cũng phải lưu ý là cái last selector này nó phải giống với lại cái khai báo trong cái deployment ha. Rồi
Rồi. Ở đây nếu cần thiết các bạn có thể Google, các bạn tạo một cái metal bay metal load balancer thì mình có thể test trên on-prem được ha. Thì các bạn thích thì có thể tự tìm hiểu cái đó. Là cái này. Đó. Đây các bạn có thể hoặc là có thể sử dụng cái keyword này để hỏi ChatGPT, nó sẽ hướng dẫn các bạn cài ha. Metal đó, load balancer đó, metal load balancer. Một phần do cái bài lab của mình, cái máy ảo của mình đang sử dụng cái cơ chế là NAT nha, nên mình không thể sử dụng được cái metal load balancer đó, tại vì nó yêu cầu mình phải dùng cơ chế RISC ha, còn NAT thì nó không hỗ trợ đó. Thì mấy bạn có thể tìm hiểu thêm cho cái phần load balancer này ha. Rồi tiếp theo tới cái dịch vụ cuối cùng là external name ha. Thì cái external name này là một loại service đặc biệt dùng để map cái DNS ở trong cái cluster tới một cái dịch vụ bên ngoài đó. Bạn tưởng tượng như vậy nè, ví dụ mình có một cái bot là mình triển khai cái backend như đó, còn cái DB thì lại mình đang để ở một cái host phía ngoài ha. Ví dụ mình tạo một cái máy ảo khác, mình dùng cái DB ở trên cái host đó, hoặc là cái host cái DB đó nằm trên một cái máy ảo ở trên cloud, ví dụ vậy. Thì cái bot backend đó nó phải chỏ tới cái domain của cái con DB đó, đúng không? Nghĩa là nếu mà mình ví dụ khi mà mình thay đổi cái domain của cái DB đi, ví dụ như trường hợp mình cần migration gì đó, mình không muốn đặt tên cho cái domain cho cái DB đó là gì nữa, mình muốn đổi cái DB thì lúc đó mình phải mình phải chỉnh sửa lại cái file YAML, hay là mình chỉnh sửa lại cái code của cái máy container backend ví dụ vậy. Thì nó rất là phức tạp, rất là tốn thời gian. Đôi khi là mình phải shut down cái, hoặc là mình remove cái container đó, mình tạo lại. Thì thay vì mình phải hardcore mình làm cái chuyện đó, thì bây giờ mình sẽ sử dụng cái external name này ha. Ví dụ mỗi khi mà mình đổi cái domain của cái DB đó, thì mình chỉ cần sửa lại cái file YAML của cái external name này, là ở trong cái con backend nó sẽ hiểu nghĩa là mình không cần phải chỉnh sửa ở trong cái con container backend đó. Đó là lợi ích của cái việc sử dụng service external name ha. Đó. Đó, ví dụ nè, bot trong cluster muốn truy cập database ở ngoài cluster đó, thì nó sẽ đi hỏi cái external name ha. Đó, rồi external name nó sẽ trả về cho con bot biết là cái domain đó là cái gì ha. Đó. Rồi, ok. Rồi, bây giờ mình tiến hành mình thực hành chút xíu ha, cho mình dễ hiểu. Rồi, bây giờ ý tưởng là như thế này, mình sẽ sử dụng Google cho nó đơn giản ha. Rồi, mình sẽ tạo cái bot ở trong cluster. Đó, sau đó mình tạo một cái service external name ha. Rồi, mình sẽ sử dụng cái domain Google để mình phân giải ha. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ tạo một cái service external name ha. Đây là file YAML. Đó. Rồi, trong Namebase dev luôn ha. Trong dev mình đã có một cái entity rồi. Một lát nữa mình sẽ sử dụng cái máy entity để mình lookup cho cái external name này ha. External name là google.com. Rồi, ok. Rồi, tìm hiểu ha. Thì đây external name đó, đặt tên là gì? Rồi, đặt tên là Google ha. Rồi, google.com. Google.com. Rồi, đây. Rồi, ok. Nói lại coi. External name google.com, name Google, rồi Namebase dev. Rồi, ok ha. Rồi, tiếp theo. Rồi, mình kiểm tra những cái service mình tạo ở trong cái Namebase là dev ha.
Rồi mình có ba cái service đúng không? External name, letter IP là noteboard, giống y chang đây ha. Đó. Đó, đây là có lệnh để kiểm tra cái service của một cái name base nào đó. Rồi có ba cách để mình test cái để thấy cái CNAME nha. Rồi một cách là mình sử dụng cái core DNS giống mình thấy để mình phân giải cái letter IP đó. Rồi tại vì nãy là mình phân giải cái service name ở chỗ này đúng không, thì giờ mình đổi thành Google nữa, đổi tên cái service name là Google đó. Đây 308. Rồi lookup Google nó dep đó bằng cái core DNS của K8s nè, đó sẽ phân giải Google đó, phân giải cái IP luôn ha. Rồi cách 2 là mình tạo một cái bot để mình test ha. Rồi ví dụ mình sẽ tạo một cái bot tên là VCBot, rồi mình execute vô nó và mình chạy câu lệnh này ha. Đó, đó nó thêm tham số trừ GRM, có nghĩa là sau khi mà mình exit cái bot này thì nó sẽ tự động nó xóa cái bot này luôn ha. Rồi copy, rồi mình đã ở trong cái VCBot này nè, đang trong cái cell SH của nó nè. Đó. Rồi mình lookup ha. Rồi câu lệnh này giống y chang, chỉ khác là không có tham số cái core DNS đây thôi. Đó ok, đó nó phân giải ra này. Đó. Exit, rồi exit là nó xóa luôn ha. Đó. Nó tạo ra một cái container tên là test ha. Nó sử dụng VCBox version 1.35 và execute vô đó ở trong name space là def ha, và chạy cell là sh. Đó. Sau khi sử dụng xong thì remove đi. Đó. Rồi cách nữa là mình execute vô trong cái bot edit cái container của mình tạo ra trước đó ha, rồi để mình lookup ha, thì do cái edit này nó chưa có cái gói lookup vậy mình phải cài thêm ha, dùng cài. Rồi vô bot nha, rồi execute cell đó, rồi dán vô để mình cài. Rồi sau khi cài xong thì mình cũng sử dụng lệnh lookup này ha. Đó kết quả y chang ha. Ok thấy không? Đó. Đó. Không để quy được thôi. Rồi. Rồi ok ha. Rồi quên mình chưa thử dùng lệnh curl ở trong đó ha. Curl thử luôn, copy. Đó mình curl thấy Google def svc là service nè. Đó ok đó. Đó mình curl được ha. Rồi lưu ý external name dịch vụ này nè, nó chỉ có tác dụng ở trong các bot có chung namespace thôi ha. Ví dụ mình tạo một cái namespace khác thì cái external name nó không có tác dụng nha. Đó. Chỉ riêng cái noteboard á thì cái bot đó phải là duy nhất ha, mình lưu ý cái đó. Rồi bây giờ mình so sánh 4 loại mình đã đi qua ha. Letter IP sử dụng cho internal communication ha. Rồi noteboard là nó export qua node ha. Rồi load balancer là sử dụng cho cloud. Rồi external name là nó dùng để map cái DNS external ha, nó sẽ tạo ra cái CNAME đó. Rồi letter IP dùng internal dùng khi microservice ha, ví dụ front end back end gì đó. Noteboard dùng cho test lab ha, giống như nãy mình có nói đó, không ai mà mở một cái
bot để đi ra trực tiếp gì cả. Thường mình phải thông qua một cái gateway đó, hoặc là một cái ingress controller để mình có thể control được cái traffic đi ra vô. Mình muốn khóa, mình muốn lock, hay mình muốn xem lock điều khiển gì đó thì phải đi qua một cái gateway chung. Thì thông thường người ta sẽ dùng Cluster IP kết hợp với lại một cái gateway đó, hoặc là một cái ingress controller. Còn hotbot thì để test thôi. Ví dụ trong trường hợp nó có trục trặc gì đó, mình muốn mở bot đi trực tiếp để mình test coi nó bị caught ở đâu để mình sửa ha, thì mình có dùng đến notebot. Rồi load balancer đó, thì cái này là phải có cloud ha. Rồi external name nó là giống như tạo một cái alias DNS thôi để mình có thể truy cập tới cái domain ở bên ngoài đó. Thì bình thường cái code nó đã có thể truy cập được rồi, nhưng mà ví dụ trong trường hợp mà cái domain đó mình thay đổi, chẳng lẽ mình phải đi vô mình chỉnh sửa lại cái code của cái container đó thì nó hơi phức tạp đúng không? Thì bây giờ mình sẽ sử dụng external name để khi mà mình thay đổi cái domain của thằng database hoặc là một cái service bên ngoài thì chỉ cần cập nhật lại cái file YAML của external name là cái thằng bot trong đó nó có thể hiểu ha, nó có thể phân giải được đó. Cái đó là cái hữu ích của cái dịch vụ external name. Rồi tóm tắt Cluster IP là dùng cho internal, notebot là mở bot. Thì mở bot thì lưu ý là cái bot đó là duy nhất cho toàn cụm K8s đó, mình nhớ đó ha. Rồi load balancer là sử dụng trên cloud ha, nó mình sử dụng dịch vụ cloud gì đó thì mới dùng tới nó. Rồi external name sử dụng DNS alias ha. Ok rồi, vậy là bài lab của mình đến đây là hết ha. Rồi hẹn gặp lại các bạn ở bài lab sau, mình sẽ tìm hiểu tới phần ingress controller ha. Rồi bye bye.